Gamakei LK67. Bàn phím màu đen thứ hai của mình có cái núm xoay nữa nè. Aco Vintage White Swift Linear, đỡ phiền, đỡ ồn người khác. Keycap Carbon ASA, siêu xịn luôn nha. Và cái này á là BPT Double Shot. Tắt phím thôi. Vậy là mình đã custom xong cái bàn phím custom, thiệt là custom đầu tiên của mình.